một quá khứ tự hào. Cần được tiếp nối. Một đội bóng của những huyền thoại. Cần thêm vinh quang. Để tạo nên những vị vua mới. Juventus, Porto, vượt gian khó, dạng vinh quang. Heineken, Pepsi, nhà tài trợ của UEFA Champions League, hân hạnh mang đến bạn chương trình này.